Inspirez. Nào hít vào sâu, Doucement, longtemps. nhẹ thôi nhưng mà sâu. Puis tranquillement, soufflez. Voilà, elle souffle dedans pour sentir les vibrations. On va mettre dans la bouche Oui, au moment de souffler. Au moment khi de mà souffler. thổi thì giọng nào. Super. Ça va? Très bien. Có giống thổi bóng của mình không? Hay là do thấy nhà mình thay bằng quả bóng nhỉ? Cái gì? Nó thổi nó có cái cảm giác cái lực đẩy ấy. Nó cứ đẩy lại cái miệng mình. Hơi đẩy lại một chút. Elle sentait Hơi la có lực cảm một chút. Alors, très bien, c'est l'objectif. Trong này nó sẽ Nhưng quả bóng nó cũng có phản lại nếu mà mình... Après, comme elle n'a pas de Có bóng problème mày ấy chị. d'obstruction bronchique, enfin normalement, on se connaît pas, mais normalement ça va. Peut-être c'est trop de résistance Nhưng par cái rapport à quả đấy ses là besoins. thổi mạnh lắm chị ạ. Et l'idée c'est juste d'en mettre mới phồng un lên. petit peu. Cái đấy em phải thấy. Pour Cái này que trong bệnh elle vì cái arrive này trong à coi peu bệnh modifier. Ça se passe ici. Chúng ta có thể điều chỉnh cái sức kháng này. Là on est déjà au minimum, c'est le plus bas, donc on ne pourra pas mettre plus Là bas. không biết đây. Mais pour un patient qui aurait besoin, on peut augmenter en tournant de l'autre côté. Tức lúc nãy là đã mức kháng trở rất là thấp rồi đấy. Thấp nhất rồi. On va essayer un peu plus fort pour qu'elle sente la Em bảo différence. không thổi đâu. Chị nói Ta sẽ tăng lên một chút để đừng nói gì nhá. Buồn cười. Im lặng. mais ça donne des efforts aux patients. Alors ça demande un petit peu d'effort musculaire, mais par rapport à l'avantage d'empêcher le collapsus, c'est bénéfique. Tức là nó sẽ hơi gắng sức một chút. Nhưng mà tuy nhiên nó lại tác dụng của nó đỡ làm xẹp cái phế quản nên là cũng ok. Donc il ne faut pas non plus que le patient il sente qu'il est obligé de faire un énorme effort pour souffler contre la résistance. Il faut juste trouver le bon niveau pour qu'il arrive à viser complètement ses Thở poumons. cái là thở rất là mạnh như thế để kháng lại, thở chậm chậm cảm nhận. Effectivement, il y a des patients que ça peut fatiguer, des choses comme ça. À ce moment-là, peut-être que Cho vào đẩy nhiều hơn, la mạnh là nó nhanh respiration hơn. avec les lèvres pincées, c'est plus facile parce qu'il peut faire exactement comme il veut avec ses lèvres. Tức là thở trúng môi thì nhiều bệnh nhân sẽ thích hơn vì họ có thể điều chỉnh được cái đấy, còn cái này thì nó là do máy ấy. Nên là đấy, thử xem một cái nó mạnh hơn thôi. Très bien. Ok. You wanna try to press? Nào, Vous voulez ấn ấn- vừa thổi và vừa ấn. Désolée pour les photos. Để cho tôi biết gì này. Est-ce qu'elle arrive à sentir sous les mains les vibrations de l'appareil ou pas? Hơi gồng hơn đấy. Gồng hơn vì là nó sức hơn. Các chị có cảm nhận được cái sự rung trong ngực Người sẽ phải dùng sức nhiều hơn. la sentir la vibration, mais elle est moins détendue qu'avant. Là sao? Ah, parce qu'elle fait plus de force. Oui, c'est possible. Thế nhiều Oui, quả tout à bóng. fait. Alors après, tout, entre guillemets, tout dépend effectivement de, comment dire, il faut trouver le bon compromis, vraiment, comme on disait, entre une résistance qui permet de garder les voies aériennes ouvertes, mais en même temps qui ne demande pas trop d'efforts pour pas que ce soit trop fatigant. Tức là chúng ta cũng phải thực hành và cân bằng rất nhiều giữa hai yếu tố là một là bệnh nhân, một bên là bệnh nhân không được quá gắng sức, một bên là phải áp dụng đủ cái áp suất dương để mà đường thở nó không bị xẹp. Mais très souvent, comme on voyait ce matin, pour les BPCO, surtout quand ils sont en exacerbation, les bronches sont tellement fermées qu'une aide comme ça, même si musculairement c'est un petit peu fatigant, ça aide vraiment la respiration. Mais dans ce cas-là, Alors, il n'y a pas de règle, parce que ça va dépendre du degré d'obstruction du patient. Le degré d'obstruction, tu peux pas trop savoir. On va pas faire une épreuve de souffle à chaque patient en exacerbation. Mais avec ça, souvent, le mieux, je trouve, c'est de commencer avec une force intermédiaire et de demander au patient, quand il souffle,
est-ce qu'il arrive à aller jusqu'au bout? Est-ce qu'il sent qu'il arrive à vider complètement ses poumons? Tức là ví dụ ở những bệnh nhân mà đặc biệt bệnh nhân bị tắc nghẽn mãn tính và giai đoạn cấp ấy, thì các cái phế quản nó đang bị tắc nghẽn rất là nhiều. Thì trong trường hợp đấy thì chắc chắn là cái này sẽ có tác dụng rồi, chắc chắn là phải áp dụng cái lực ghép này cho bệnh nhân rồi. Thì nhưng mà không có con số nhất định là về việc là mình sẽ áp dụng bao nhiêu cm nước, và nó tùy thuộc bệnh nhân. Chúng ta sẽ áp dụng đến khi bệnh nhân cảm giác là bệnh nhân có thể là giải phóng được đến cùng cái lượng khí mà đọng của bệnh nhân. Mình phải thử hết các mức bệnh nhân ổ vừa phù cái mức nào. Đấy. Mà bệnh nhân không bị quá khó chịu mà Sau đấy sẽ tăng dần cái mức lên. bệnh nhân cảm nhận được là mình đã thở ra được hết đến cùng, đến đi dài nhất có thể. Khó Cảm nhận của bệnh nhân nó chủ quan nhỉ? Đã mệt rồi ấy. Tại vì những bệnh nhân đấy thủy thở ra nhẹ đã hết hơi rồi, đấy đã không thở sâu được. On a dit que les PPCO ont une observation mais trop fatigué. Donc c'est difficile de pratiquer ça. Alors, Il n'a jamais essayé parce Ah qu'il oui. n'arrive pas. exactement, bien sûr. Mais pour elle, même pour elle, c'est déjà fatigué. Ah, et moi, lors de l'expérience que j'ai avec mes patients BPCO qui sont très sévères, les nôtres, ils ont quasiment tous ventilation et oxygène. Vraiment très très sévères. Certains, ça les fatigue beaucoup. Dans ce cas-là, on ne fait pas. Et d'autres, ils sentent que ça les aide. Donc c'est bien d'essayer et de voir est-ce que eux, ils sentent que ça leur apporte un bénéfice. Tức là cô ấy cũng đã thực hành rất nhiều bệnh nhân rất là nặng rồi, thông khí rất là nhiều. Tuy nhiên thì có những bệnh nhân rất là nặng, rất là mệt thì thôi chúng ta không thực hiện. Thế nhưng mà có những bệnh nhân khác đỡ mệt hơn thì chúng ta sẽ